Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn về một điều rất thú vị, đó là có tới 5 tượng đài của Bác Hồ trên đất Nga, trong số 10 tượng đài của người ở nước ngoài. Đây là sự thể hiện lòng yêu mến của đất nước Nga đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, cũng như nhân dân Việt Nam. Tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh giữa lòng Moscow. Ngay giữa lòng thủ đô Moscow, có một quảng trường mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, nổi bật là bức chân dung của người, đang mỉm cười được khắc nổi trên tấm đồng lớn hình tròn. Năm 1969, sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, nhà nước Xô Viết đã quyết định chọn một vị trí rất đẹp tại thành phố Moscow, xây dựng quảng trường Hồ Chí Minh để tưởng nhớ người. Năm 1990, nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 năm 1890 19 năm 1990, tại đây đã khánh thành một tổ hợp tượng đài bằng đồng cao 5 mét, đặt trên bệ đồng khối, có chiều dài 6 mét, dày 0,5 mét. Đây là tác phẩm có ý tưởng và cấu trúc độc đáo, không giống với những tượng đài khác. Trung tâm tượng đài là chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh với vầng trán cao, đang mỉm cười hiền hậu, được khắc nổi trên tấm đồng lớn hình tròn biểu tượng cho mặt trời. Phía dưới là hình tượng chàng trai khỏe mạnh, tay chống đất, trong tư thế chuẩn bị xuất phát, ánh mắt cương nghị hướng theo vầng thái dương ẩn chứa khát vọng vươn tới tương lai. Vòng tròn là hình tượng mặt trời của Việt Nam, tiềm ẩn mơ ước về một nước Việt Nam với tương lai tươi sáng. Phía sau là hai cây tre uốn cong, dường như chúng đang cố gắng gồng mình chống chọi với bão táp. Cây tre là loài cây đặc trưng của Việt Nam, nó có thể bị uốn cong, nhưng khó bị bẻ gãy, giống như ý chí và sức mạnh Việt Nam. Mặt trước bệ tượng đài là câu nói bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh, không có gì quý hơn độc lập, tự do, được khắc bằng tiếng Nga. Đây là tác phẩm điêu khắc của họa sĩ nhân dân, viện sĩ Viện Hàn Lâm Mỹ thuật Liên Xô Vladimir Efimovich Terzigan. Ông là tác giả của nhiều tượng đài ở các thành phố lớn của nước Nga như Moscow, Novorossiysk, Saint Petersburg và nhiều công trình điêu khắc khác ở Đức, Áo, Nhật Bản, Azerbaijan v.v. Năm 1985, ông được chính phủ Liên Xô cử sang Việt Nam để nghiên cứu, phác thảo và chỉ đạo việc xây dựng tượng đài Hồ Chí Minh tại Moscow. Có thể nói, mỗi chi tiết được nhà điêu khắc Terzigan thể hiện trên bức phù điêu Hồ Chí Minh đều mang ý nghĩa sâu sắc, xuất phát từ sự hiểu biết, từ tấm lòng ngưỡng mộ của tác giả đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, với lịch sử, đất nước và con người Việt Nam. Tác phẩm này là kết quả lao động sáng tạo nhiều năm của ông. Từ lúc xây dựng ý tưởng, đến lúc bắt tay phác thảo dự án đầu tiên. Sau đó lại hoàn thiện dự án lần thứ hai, với những cảm xúc mới, những nhận thức mới sau khi tác giả lần đầu tiên đến thăm Việt Nam vào năm 1985. Sau khi Liên Xô tan rã, nước Nga độc lập thì cũng đã có những thời điểm lực lượng cực đoan, tự xưng là dân chủ, đã phản đối, đòi không được đặt tên quảng trường Hồ Chí Minh và không được để tượng đài người. Song, họ là số ít. Lực lượng cánh tả Nga, những người yêu nước Nga, những người bạn của Việt Nam, những người quý trọng tình hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Nga, đã bảo vệ quảng trường, bảo vệ tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, làm thất bại hoàn toàn những mưu toan của lực lượng cực đoan đó. Kể từ ngày 19 tháng 5 năm 1990 khi tượng đài Hồ Chí Minh của nhà điêu khắc Terzigan ở Moscow được khánh thành, với không gian rộng, nhiều cây xanh và những bồn hoa trang trí nhiều màu sắc, quảng trường Hồ Chí Minh còn là điểm đến ưa thích của nhiều người dân thủ đô Nga. Mặc dù thành phố Moscow đang trong giai đoạn giãn cách xã hội, mỗi buổi chiều người dân sống ở khu vực xung quanh quảng trường vẫn tới đây đi dạo và tận hưởng không gian yên bình tại đây. Hàng ngày, họ đến đây dạo chơi, trò chuyện và rắc bánh mì cho những đàn chim bồ câu ăn dưới chân tượng đài. Hơn 3 thập kỷ đã trôi qua, nơi đây giờ đã trở thành địa chỉ gần gũi và thân quen đối với những người Việt Nam đang sống và làm việc ở xứ sở Bạch Dương. Vào ngày lễ, Tết hay mỗi tháng năm về, người Việt ở Nga vẫn có truyền thống đến đây đặt hoa bên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, gửi gắm trọn vẹn tình cảm kính yêu Chủ tịch Hồ Chí Minh về nơi quê nhà. Các đoàn đại biểu Việt Nam sang thăm Nga cũng tới đặt hoa tại quảng trường Hồ Chí Minh như một phần không thể thiếu trong chương trình hoạt động. Nước Nga, nơi in đậm dấu ấn những năm tháng hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, có nhiều công trình mang tên Hồ Chí Minh, nhưng quảng trường Hồ Chí Minh và tượng đài vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam giữa lòng thủ đô nước Nga mãi mãi là một công trình vĩ đại, ngọn lửa của tình hữu nghị Việt Nam, Liên bang Nga. Tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thành phố Vladivostok, Liên bang Nga. Từ năm 1923 đến 1938, Hồ Chí Minh đã 3 lần đến nước Nga và có khoảng 6 năm học tập, hoạt động tại đây. Riêng vùng Viễn Đông xa xôi,
Hồ Chí Minh cũng đã 3 lần đặt chân tới vào các năm 1924, 1927 và 1934, khi người đang trên đường đi thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả. Để ghi nhớ những dấu ấn về người, chính quyền và người dân thành phố đã quyết định dựng tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trong vườn hoa trên phố trung tâm Bozisenko. Tượng cao 2,3 mét, đúc bằng đồng, là tác phẩm của nhà điêu khắc nổi tiếng Piotr Godaev, mô tả cảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng trên bục giảng. Hai tay để trên một cuốn sách đặt trang trọng trên bục đá hoa cương, được đặt tại vị trí trang trọng trong vườn hoa trên phố Bozisenko. Theo ông Alex Kumeniuk, thị trưởng thành phố Vladivostok, việc xây dựng tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh là nguyện vọng từ lâu của cộng đồng người Việt Nam tại Viễn Đông, và những người bạn Nga luôn mong muốn củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam-Nga. Ngày 11 tháng 7 năm 2019, lễ khánh thành tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh vừa được tổ chức long trọng tại thành phố Vladivostok, Liên bang Nga. Một sự trùng hợp thú vị, tượng đài Bác Hồ khánh thành tháng 7 năm 2019, đúng vào dịp lần đầu tiên Hải quân Nhân dân Việt Nam cử tàu 16, Quang Trung vượt hàng ngàn hải lý sang dự lễ kỷ niệm 323 năm, ngày truyền thống của Hải quân Liên bang Nga. Đoàn công tác đến dâng lãng hoa tươi thắm lên người, với sự có mặt của Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh và Tổng lãnh sự Việt Nam tại Vladivostok Nguyễn Hoàng Việt, cùng những người bạn Nga thân thiện mến khách. Khi đoàn công tác của tàu 16 đến làm lễ, những người dân Nga đang dạo quanh vườn hoa cũng dừng chân hướng về tượng Bác để tỏ lòng tôn kính. Toàn bộ kinh phí đúc tượng Bác, thiết kế, thi công xây dựng công trình cũng như việc mua vật liệu, thi công và lắp đặt các trang thiết bị phụ trợ như lát sân nền, đèn chiếu sáng, v.v. do cộng đồng người Việt Nam đóng góp. Ngoài ra, tập đoàn Thái Hương hỗ trợ toàn bộ đá hoa cương được chở từ Việt Nam sang làm bệ tượng. Các bản vẽ thiết kế kỹ thuật, thi công tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh, bệ tượng và các công trình phụ trợ được chính quyền thành phố Vladivostok chấp thuận. Thành phố Vladivostok đảm nhận việc quy hoạch và cải tạo toàn bộ vườn hoa xung quanh khu vực tượng đài. Hiện nay tại Vladivostok có hàng nghìn người Việt đang học tập, sinh sống và làm việc. Vladivostok cũng là thành phố ký kết hợp tác với thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng. Nơi đây sẽ là điểm đến của tất cả bà con người Việt đang sinh sống, học tập, công tác tại thành phố Vladivostok và các thành phố lân cận. Tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thành phố Ulyanov. Quần thể tượng đài và quảng trường Hồ Chí Minh được xây dựng trên khuôn viên đất có diện tích hơn 2.000 m2, nằm cạnh đại lộ mang tên Hồ Chí Minh, được đặt tên năm 1987 ở quận Zaniatki, thành phố Ulyanov, nơi đặt tượng bán thân của người từ năm 2007 đến nay. Về cấu trúc, tượng đài Hồ Chí Minh gồm khu khuôn viên đặt tượng đài rộng 1.335 m2 và khu vực được trồng cây xanh bao quanh với những con đường lát đá, bãi cỏ xanh, chậu cây cảnh và ghế băng. Tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng toàn thân được lấy từ nguyên mẫu, đã được xây dựng ở quảng trường Hồ Chí Minh tại tỉnh Nghệ An. Tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh cao 5 mét được đúc bằng đồng nguyên chất, đặt trên đài cao 3,45 mét tạo thành khối chỉnh thể thống nhất, xung quanh là vườn hoa, cây cảnh, những con đường lát đá và bãi cỏ xanh tạo cảnh quan đẹp mắt. Tượng đài Hồ Chí Minh do Sở Quy hoạch, Kiến trúc và Xây dựng tỉnh Nghệ An lập đồ án kỹ thuật, được xây dựng hoàn toàn bằng ngân sách của Việt Nam. Phía chính quyền tỉnh Ulyanov cấp đất, tư vấn kỹ thuật, thực hiện công tác thi công và chuyên gia điêu khắc người Nga giúp tạc tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Điều thú vị là những người Việt Nam, các doanh nhân và gia đình họ sống và làm việc tại Ulyanov đã làm theo truyền thống Việt Nam là bỏ vàng vào khi đúc tượng thiêng liêng, đã hết lòng hiến tặng những đồ trang sức bằng vàng để đúc tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thành phố này. Hiện nay tại tỉnh Ulyanov có khoảng 600 người Việt Nam đang sinh sống, làm ăn. Tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thành phố Saint Petersburg. Tại thành phố Saint Petersburg, Nga có tới 2 tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bức tượng Hồ Chí Minh thứ nhất và có lẽ là nhỏ nhất, cao nửa mét, được đặt trong khuôn viên Viện Hồ Chí Minh ở Saint Petersburg. Bức tượng thứ hai, tại Saint Petersburg và là thứ 5 trên toàn Nga đang được chuẩn bị được xây dựng. Theo kế hoạch, tượng đài Hồ Chí Minh bằng đồng cao 3 đến 4 mét, quay về hướng đông, tức quay mặt về phía Việt Nam, và được lắp đặt trên bệ đá cao 2 mét. Tượng đài sẽ được đặt tại ngã tư đại lộ Giác Ngộ và đường Hồ Chí Minh. Nó sẽ được thực hiện và lắp đặt bởi các thợ thủ công Việt Nam. Chính quyền quận Vyborky sẽ xây dựng và cải tạo cảnh quan của quảng trường. Ngày 8 tháng 10, tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga, Đại sứ quán Việt Nam và chính quyền thành phố đã tổ chức lễ đặt phiến đá tại vị trí dự kiến dựng tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là bước khởi đầu thực thi dự án dựng tượng, được kỳ vọng trở thành biểu tượng mới
cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung, và với thành phố Saint Petersburg nói riêng. Các bạn thân mến, thật tự hào khi ở trên một đất nước xa xôi, những người có nước Việt lại tự hào khi có hình ảnh thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn đồng hành tại nơi đây, và người Việt không ai bảo ai cứ mỗi dịp ngày lễ của đất nước hay của riêng gia đình mình cũng đều tới đây đặt hoa để tưởng nhớ tới người, và cũng tỏ lòng kiêu hãnh vì mình là người Việt Nam. Chúng ta cũng chân thành cảm ơn đất nước Nga, cảm ơn người dân Nga đã xây dựng và gìn giữ hình ảnh của người Chủ tịch Hồ Chí Minh, cũng như gìn giữ tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước. Chúng tôi xin tạm dừng video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin hãy ấn like, ấn chuông và ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.